Xin chào các bạn, cô là Phương, giảng viên tại hệ thống luyện thi IELTS LangGo. Chào mừng các bạn quay trở lại với series bài giảng online mới của LangGo. Nếu như chưa nhấn like và đăng ký kênh thì hãy dành ra vài giây và nhấn nút đăng ký để nhận được thông báo khi cô ra video mới nhé. Cách học từ vựng của mỗi người là khác nhau tùy theo khả năng và sở thích. Tuy nhiên thì có nhiều bạn thí sinh đang áp dụng phương pháp học từng từ đơn lẻ. Vì thế nên số lần học sẽ khá lớn và chúng ta sẽ cần nhớ nhiều hơn. Vì thế nên để tối ưu hóa việc học từ vựng, cô sẽ hướng dẫn các bạn cách học Word Family để tiết kiệm thời gian nhưng lại tích lũy được nhiều từ vựng hơn cách học thông thường nhé. Let's get started. First one we have analysis là sự phân tích. Analyze, analyst, analytic or isolating, analytical and analytically. For example, a presenter explained his research in an analytical way, so it was comprehensible for everyone. Next one we have assess, accessible, assessment, reassess or reassessment. For example, there are some mistakes in his plan, so we have to reassess them before implementing it. We have available, it means có thể mua được hoặc sử dụng được. Availability, unavailability and unavailable. For example, we think that there are many available solutions that can solve the current environmental problem, but authorities refuse to do it. Number 4, we have benefit. It means lợi thế hoặc lợi ích. Beneficial and beneficiary. For example, he did choose the wrong beneficiary to receive the inheritance money. Next one we have consist. Consistency or inconsistency. Consistent or inconsistent. Consistently or inconsistently. For example, she proves to excel in many areas, but she lacks the consistency of pursuing the main one. Next one we have context. Trong hoàn cảnh. Contextual. Contextualization. Contextualize. Contextually. For example, we should contextualize the problem before blaming it on a person. Next one we have create. Creation or recreation. Creative. Creatively. Creativity. Creator or recreate. For example, many volunteers have come to a mountainous area and recreated the traditional craft village and help people get more income. Next one we have derive. Và derive thì sẽ đi với giới từ from. It means to get, to obtain or to require. Tức là nhận được hoặc là lấy được từ. Nó cũng mang nghĩa là tìm thấy nguồn gốc từ. For example, the name derives from Latin. We have derivation. Derivative. For example, she and her husband derived a lot of satisfaction from their volunteering work because they had aided many disadvantaged people. Next one we have economic. It means thuộc về kinh tế. Economical. Economically. Economics. Economist. Economy. Uneconomic or uneconomical. As adjectives, the difference between an uneconomical and uneconomic is that uneconomical is not economical, while uneconomic is financially inefficient, costly, wasteful, or loss-making. For example, humans are employing natural resources in an economical way. Next one we have environment, tức là môi trường. Environmental, environmentalism, environmentalist, or environmentally. For example, significantly, the government should encourage citizens to utilize environmentally friendly products. Estimate, it means định giá, đánh giá hoặc ước lượng. We have estimation, overestimate, overestimation or underestimate. For example, his overestimation of the rival forced his team to play in a defending way throughout the match. Evident means hiển nhiên, rõ ràng. It is the same as obvious. We have evidence, evidential, and evidently. For example, it's evident to realize that she's telling lies,
based on her facial expression. Next one we have formula, formulate, reformulate, formulation and reformulation. For example, next week we will formulate the demonstrative plan for the new building construction. Next one we have indicate. It means to show or to point, là chỉ ra hoặc biểu lộ. Indication, indicative and indicator. For example, behaving rudely is an indicator of disrespecting others. Next one we have individual. It means riêng lẻ, riêng biệt. For example, we interviewed each individual member of the community. We have individualism, individualistic, individualist, individuality, and individually. For example, many friends living in Europe tell me that people here feature a strong belief in individualism. Next one we have interpret. It means giải thích, làm sáng tỏ hoặc là dịch. Interpretable, interpretation, interpretative, interpretive, misinterpret, misinterpretation, reinterpret, or reinterpretation. For example, after attending a technical conference, I need some interpretation to get the hang of it. Next one we have involve. It means entail, bao gồm hoặc là dính dáng đến. Involved, involvement, and uninvolved. For example, we should get uninvolved other businesses. Next one we have legal. It means hợp pháp. Legality, legally, illegal, illegality, and illegally. For example, children should be aware of illegal things not to commit in life. Next one we have method. It means phương pháp hoặc cách thức. We have methodical, methodically, methodological, methodologically, and methodology. For example, everything will be a sense of ease if we do it in a methodical way. Next one, period. It means giai đoạn hoặc khoảng thời gian. We have periodic, periodical, or periodically. For example, we can't find intensive information about things in a newspaper, but in a periodical. Chúng ta vừa học 20 họ từ phổ biến trong tiếng Anh. Để thành thạo các từ này thì các bạn nên đặt vào một context cụ thể và sử dụng chính xác nhé. Nếu các bạn muốn đăng ký khóa học IELTS tại LangGo, hãy bấm vào link ở dưới video này nhé. Tại LangGo, các khóa học IELTS được thiết kế phù hợp với nhu cầu và lộ trình của từng học viên. Nhớ like, share và đăng ký kênh LangGo để xem thêm nhiều video bổ ích nhé. Cô là Phương, giảng viên tại hệ thống luyện thi IELTS LangGo. Hẹn gặp lại các bạn!